Ngân ơi, bước vào trong Đại Nội thì cái cửa Ngọ Môn chính là nơi đầu tiên mà chúng ta thấy nó rất là kỳ vĩ, đúng không? Dạ. Thì cổng ở phía giữa này, xưa chỉ có vua đi vào ở đây thôi. Thì bây giờ nó đã được đóng lại rồi. Và khách du lịch chúng ta khi đến với Huế thăm Đại Nội thì sẽ đi vào ở hai cổng hai bên như em thấy này. Và hôm nay thì anh thấy khi em lựa chọn mang cho mình một cái trang phục áo dài đây thì anh thấy nó rất là có gì đó rất là hoài niệm luôn á. Dạ. Nhưng mà em thấy là không chỉ với riêng em mà với tất cả các du khách ở đây khi mà đến thì mọi người có lẽ đều cũng sẽ muốn mặc lên người mình một cái tà áo dài để thứ nhất là mang cái vẻ hoài niệm và thứ hai là phù hợp với lại kiến trúc ở nơi đây. Và những cái màu sắc của áo dài đó là càng làm tôn vinh lên cái vẻ hoài cổ cũng như là trang nghiêm ở cái cung thành của mình. Đúng rồi. Tà áo dài Huế, không gian thơ mộng ở đây, nó đã trở thành chủ đề cho rất nhiều những tác phẩm thơ ca, cũng như là địa điểm đến yêu thích của những cái đoàn làm phim khi mà tìm về với mảnh đất cố đô đó em. Ngọ Môn là cổng chính nằm ở phía nam Đại Nội Huế, được xây dựng từ năm 1833. Về tổng thể, Ngọ Môn xây dựng theo kiến trúc kiểu Phức hệ, được chia làm hai phần chính, gồm phần nền đài và lầu Ngũ Phụng. Lầu Ngũ Phụng được xây dựng bằng kết cấu gỗ, có thiết kế hình chữ U, giống với mặt bằng nền đài phía dưới, có 2 tầng. Lầu Ngũ Phụng có kiến trúc nguyên nga, hoành tráng, kết cấu bộ khung hoàn toàn bằng gỗ liêm, được trang trí hoa văn tinh xảo. Ngọ Môn ngoài chức năng là cổng chính ra vào hoàng cung, còn là lễ đài trong nhiều sự kiện trọng đại của triều Nguyễn. Có thể nói, nơi đây là công trình hội tụ giá trị về lịch sử văn hóa và là đỉnh cao kiến trúc cung đình Huế. Đại Nội Huế là một phần trong quần thể di tích cố đô Huế. Công trình này mang đậm dấu ấn văn hóa, lịch sử kiến trúc của triều Nguyễn. Rời xa Đại Nội nguy nga tráng lệ, chúng tôi vi vu đến chùa Thiên Mụ cổ kính, là một trong 16 công trình ở Huế, được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới vào năm 1993. Ngân ơi, ở Huế thì có rất là nhiều chùa, và đây là ngôi chùa đầu tiên được xây dựng đó em. Nếu là một trong những ngôi chùa đầu tiên thì không biết là nó được xây dựng khoảng bao lâu vậy anh? Ngôi chùa Thiên Mụ thì nó được xây dựng ở những năm đầu tiên của thế kỷ thứ 17 đó em. Thế kỷ thứ 17 vậy là cũng được 4 thế kỷ rồi. Hẳn đây là một ngôi chùa rất là cổ kính. Khi nãy từ Đại Nội đi với anh qua chùa Thiên Mụ thì em thấy con đường của mình đi rất là thơ mộng, với rất là nhiều cây xanh ở hai bên. Và đúng là ngôi chùa cổ kính này thì con đường đến thì nó cũng mang rất là nhiều hoài niệm, đúng không anh? Đúng rồi đó em. Thì ngoài cái con đường mà anh với em đi từ lúc nãy á, thì du khách đến với Huế cũng có một cái sự lựa chọn khác, đó là đi thuyền trên sông Hương. Thả mình trên dòng Hương lững lờ và đến với một trong những cái ngôi chùa cổ kính nhất của cái vùng đất cố đô này, cũng là một trải nghiệm rất đáng thử đó em. Ôi, nếu như mà được đi thuyền thả mình trên những dòng sông, sau đó là chúng ta tới một ngôi chùa cổ kính như thế thì đúng là một trải nghiệm rất là tuyệt vời em ha. Đó là lý do vì sao mà chùa Thiên Mụ cũng như Đại Nội Huế là một điểm đến mà gần như sẽ luôn xuất hiện trong lịch trình của mọi người, dù là khách Việt Nam hay là khách quốc tế, mỗi khi có dịp đi ngang qua miền đất miền Trung này. Dạ đúng rồi, em cũng có một vài người bạn á, thì khi mà người ta đến đây á, thì một á là Đại Nội, còn hai là chùa Thiên Mụ. Đây là hai địa điểm mà không thể nào thiếu khi mà đến với Huế. Đúng rồi đó, đó là lý do vì sao mà hôm nay anh sẽ đưa em từ Đại Nội đến với chùa Thiên Mụ, không bỏ sót bất cứ một điểm nào, đúng không? Như vậy thì vinh hạnh quá. Thôi bây giờ hai anh em mình cùng vào vãn cảnh chùa nha. Chùa Thiên Mụ là ngôi chùa cổ nổi tiếng nhất xứ Huế, được xây dựng từ năm 1601 trên đồi Hà Khê. Phía trước là dòng sông Hương với các quần thể kiến trúc Tháp Phước Duyên, Điện Đại Hùng, Điện Quan Âm, khu mộ tháp. Bao quanh là bức tường thành bằng đá vững chãi. Tháp Phước Duyên nằm ngay sau khu vực cổng, là điểm nhấn nổi bật của chùa.
Tháp được xây dựng trên nền hình bát giác cân với 8 mặt cao 21 m, gồm 7 tầng. Mặt chính của tháp hướng về phía nam, nơi có dòng sông Hương thơ mộng. Xung quanh tháp Phước Duyên có 5 nhà bia và 1 nhà chuông trưng bày Đại Hồng Chung. Nhiều người ví rằng tiếng chuông Thiên Mụ được ví như linh hồn của xứ Huế, vang vọng bên dòng sông Hương, gieo nhớ thương trong lòng người dân và du khách khi đến với cố đô. Khi dạo bước trong khuôn viên chùa, chúng tôi có cảm giác trong lành thanh tịnh. Tự tay chạm vào quần thể di tích được công nhận là di sản văn hóa thế giới, chúng tôi như cảm nhận rõ dư âm của lịch sử.